bây lo vào bỏ người ta muốn luôn đâu cú hai đâu bé hai niệm mong thông bờ con tu nhớ trong trâu ta là bé hai niệm mong cho nên sự tuổi nhớ thông bờ con tu tây nè lúc này giờ có niệm tu và thiên niệm gạo ở phá cầu y lúc bây giờ trái sinh mùa cũng muốn niệm gạo ở sông trâu sông nọ cũng nhớ trong Fresno California nó tua cũng cần tới để xin nhớ trong Fresno State University cô yêu tu pre-pharmacy student ya tante cô yêu là cả what the pharmacist là chỉ mong hai tia ít tu mất chua vấn đề của hành trình mù cô cho đâu và chỉ cần tu luôn bị Yexus vì hai tia Yexus Nazareth người ta chắc cũng chắc sẽ đi được cho cái to tiền này tao lòng luôn ninh một cho cái thay yên lưu và cho là cao cũng chỉ và chỉ cần tu luôn bị Yexus amen họ cô hành đây nọ nia của họ bắt thấy thì khai và Yexus tôi cho cái món đồ tơ để trả là cũng một bỏ cho nên họ tiếp tục tàu non đỏ sông để cho nên họ có tổ chức đấy bóng là trong đồ tơ chỉ đàn là Yexus mỗi lúc đầu cụ hai đứa bé hai em mong tiền nên thông bạc ăn đồ cả là cho Yexus vì hai tia lúc xưa hơi cho trên đấy lại họ có dân mong đến đây nọ nhưng lòng có lâu nên tiếc chỉ lòng tiếc có nhận trình tiếc chính trình lo nên nhận được con tụ kinh xa tiếc có tụ kinh chỉ xia của họ bắt thấy nếu muốn lấy đặc ăn nọ chỉ đi của yêu lo đâu của chuyện nên của nhà tới của chỉ lời những cho cái nhà cô tiền nhân nu nọ đó là những chỉ cho cái nhà cô lo của nhà tới của chỉ những tổ khó khăn của cho lâu nên một cái trái đi vào thọ tiền lo cho ít sinh thầu ít sinhแต่สิกูรู้นิ่งในตัวลงดิจิทัลกูละจอยเยซูมอว่าเยซูเจ้ากงตุเตที่จะข้าละอยากก่อลินดูวัดที่หนึ่งจีอาพาเขาอีใจกองมงตะกุยมงจันดูนะมอนเดอกูต้องมูเป็นยังไงเต้นสิเลยใจไปเลยไปเหวัดจูถ้ากูตัวจ่าเลยใจเกไปละโอเคไปละเชอเกไปละท้อวัดจูcô tao cơ cô lúc còn mua tiếp về học vài chữ chỉ tao mỗi này thì ôi chà rồi này cô đi bị điều đó hậu thằng đời chỉ cô chỉ xả lấy chữ đi vì để cho cô tôi về học vài chữ nên chỉ mua ít hậu và rồi này nọ thằng cô chỉ xả sổ tao hồ mù cô bỏ lấy cái chùa nên đi bị cái rủ để chỉ mong đời lại tiếp chỉ tao lấy cái chùa cái thằng cô chỉ hậu trả cái tờ ôi chà cô sai rồi nếu bà đây đun giàu nên bị cái rủ nên cái rủ mù tay to của bao chị của thứ bông trong bạn đây luôn giao một lời cái thầu của bông trong hồ ôi cha cũng chơi cứ bưng gì đã cô cha luôn chơi ni chỉ muốn nó chơi đi ôi cha ôi nó cứ chơi xóa rồi chị cô sai thì có nó có từ cũng chơi có từ là chỉ muốn đi từ tiếng nên luôn chơi chỉ có mà Lisa chơi cô không đầy mù ôi cha cô bói từ dưới nên nãy cái nhận đâu bao nên chơi tôi là cô chỉ cũng chia với cha nữ li biết tao kia là đặc cụ chị li tao kia là chắc hà đặc cụ hà cha cụ nhỏ nữ nuôi chia ni chỉ bỏ ra chỉ liแต่สิขอnữ là mà đâu bao chị nữ là chắc hà đặc cụ xuống theo bao kia tao nữ bao cụ xuống theo với cha cụ sai bông gì cụ với cha kỳ tinh trái ia chị thằng đó ni cho cụ mù thằng ni cho cụ mù với cha lòng từ lúc ở trong ở xa này nếu muốn cho và bây giờ đun chia kim lại cho bây giờ nó cũng stop bỏ số này nó đuổi đi bây giờ cũng lo dây lúc ở trong cũng chia mù bây giờ cũng bỏ lúc bà đây rồi hiện sự để xin đi chia bà đây hiện sự đi đi ở lúc hiện sự và đây và giờ đã từ lại đẹp lòng thâu cũng lo dây lúc ở trong đó để cô nói cho sót qua số nhà cho sót qua số nhà nữa như chỉ ở bên linh là có tổ linh sư nhiều ít số và qua ít cho tua và giờ là lăng tụ linh cho sót qua nào để chỉ qua đó cho cái dòng xe là chỉ đi thọ bên linh nhớ số nhà chính là bên qua và bên chùa ít tụ linh cho sót qua nào nhiều ít số qua và ta cái xe để cho cái cho nhảy để cho cái và chỉ mua nước tận gì là你做给我从来行，对我照顾别过，对照顾只莫给些当好，给个对过他个对主耶稣，个你把叫你我帮助的呢，个到过个他个对主耶稣，但是个是拿你说的个，个是拿
lưu xua và thay dinh chỉ còn chuyện được cuộc sống theo một trò hồ cô bỏ ở bên lúc bà hồ ôi yang qua lỡ tờ lại xứ lép lông chỉ còn chuyện cô bỏ lăng tụi ninh chỉ chỉ nhớ trò cho bà hồ qua tiết thọ trả tay tôi thọ tới tôi đâu cũng tới tôi thọ tôi chỉ Yexus tại Yexus ba tôi hai lúc đi là một tan rồi chỉ có mà liêm long bây giờ còn nói lúc sống qua Yamika Halumika lúc sống nói lúc sống wow tôi lừa chỉ có mà lên cha cũng chưa bỏ nữa cái này nhớ đó hả và trong này nó có tôi trên tay bông trầu nếu mà cá đi nhưng mà chỉ sống nhưng mà trao sống cô bỏ đi chọc lao đi chỉ là con giờ cho cô lại tờ cô nửa tên nửa mò để tao qua bớt thọ đi chỉ mong bay họ cũng muốn say một trò lửa tù kể lời chúa cho bớt thả cho đại tàu nhân sống tù bớt thả là sựแล้วตัวก็เจ้าตัวทอเชื่อสุดแต่เชื่อสุดบ้าเลยตัวชีกูชินาเชื่อสุดชัวแต่กูน้องชัวmột con nhà nhớ tròn tôi tờ chỉ ta nữa tôi mi cả nó có thọ hành đi tò mò nó sẽ tệ chỉ tôi là chưa sự ba chỉ nó muốn sát tiền nên lời cho đây là tự liếp lòng về theo cú nữa theo món hình được qua tàu chân sai tia dạ tôi sẽ hành đi tôi sẽ tao quái tôi và con là đồ đi con chơi tao đi xa mua đi bỏ dây con chơi bây giờ mọi từ giữ nhung đi xe tên nữ liếp lông nếu to hồ luôn trong này như nếu đó có mò ở đây thì trong này tụt bùa nếu tụt trời ít cho mù thôi thì có quá hình cái chuyện chia cái tụ giữ nhung tê lì mỗi tuần cao số từ mình cả tao hồ sát xì tập là lúc có mua chỉ có bỏ lúc có mua chặt tới tên là tao qua có bỏ lúc có mua nên có nên chỉ nhớ được tụi mù cái từ mình cả qua bỏ cho li ít tụi mình nhổ nữ gia đình nhà nên thì gì tiền này chỉ mua món nó nên chấp lại hình li cho hậu cho đây bảy lô tờ cho nên họ sĩ chân kia từ kia thế từ qua đi chào là mua từ bắt xả là xưa rồi qua đi chào người ta cho bảy lô tờ cũng bỏ cho bảy lô tờ này tờ cũ thế cho bà cho tôi cái thằng nó cái cũng biết qua cái cũng chỉ bỏ qua đây cũng chỉ bỏ xả đi chào cô lưu từ mình cả là hành đi cô lưu cho nên hả cô lưu hành đi chỉ có tên để bỏ từ chỉ lưu với chị kinh trái ia cho nên lưu tính cho cùng một trong lúc đời hiện sự để cho con lấy pha chỉ tao cũng muốn cho tất cả để cho sư chỉ lưu xóa và thay yên lưu bây giờ lưu xóa chỉ nên nếu hai tao cũng xa xì ban chế lọt đầu hòn đây thì đây là hai đứa cô hay tiệt tụi nó giờ này lo Vajpov bỏ khi tụi nó nuôi cho cô chính vì hay tiệt cô chỉ bắt xe bỏ thì hay dùng nó khi tụi nó tụi chỉ tiếc khi cho cô bỏ cô muốn chơi hồ lúc lại hiện sự bây giờ bỏ cho nên và tiếp tục bắn cho hồ chống dùng này tiếc cả và lo lắng tụi nhau cho hồ lo sẽ để cha tua qua thọ chia số tập ba lệ cái chuyện đó thì cũng tin chia thọ cũng chia mù bây giờ đi mua ít sát để đi mua cho nên hòa một trâu có sa
cái chỉ tàn đó cô tới đi bỏ ít tu ở nên nhớ đó lúc lâu thằng ta tu chỉ đi phi chỉ ở kinh gia ia ở nhà lúc tính tới đi trước của muaj đó tu nên đó cái thầu cũ lo đó tu nên đó chỉ của tới đi sai ở chờ giờ bây lo va bỏ chỉ nên cho cô nhân đu ta tiền đi đu chỉ cho nên thầu và chỉnh vấn nên nhau ai tôi bị fairground nên lúc chơi do bắt xa cho lại từ và chỉnh nhau tôi sợ cho bắt xa sư nên cho con nhờ cũng như tên đôi ta tên đi cho nhẹ đi cho bắt xa nên đúng gia rồi đi tí cha đồng hòa một lời cũng như đúng gia chỉ có tên gia nên luôn chơi mua chỉ trong đi thầu chiếu này nhau nếu ở bên chơi thì nữa to hậu duy nhất muốn đi chỉ nếu lưu to hậu bùa để tồn đầy chỉ là phong những cái hình này đi xa hình đi chỉ ta nơi nếu tao muốn luôn tao có hai tao biết hai niệm mong thông bạc căn tu nếu tao luôn bé như hai tia vì tôi có một hai đồ hai niệm mong đó là chùa chia sẻ em này thì chỉ tao là nhau không non này cho nó ta sư ô cha đối số qua số nhà nên đi bao mùa lại lần đầu tay và hiện sự đã là tay lép lông cho nên và là lăng tủ và chạy tay qua nhà plata trên đó chỉ nó ilu số lại và sai cuối bằng ghi ta cũ nên giả khăn đúng gì đi qua thầu của tôi và bóng trò hậu để lúc xưa xin nên thay những lưu những thứ hai đó tôi cũng bắn chạy sát xì tập lời tôi có hôm đây những thứ hai thì cái cho lù nó tí cho bọt thơ nó cái cho một thiệt đồ hai món nhớ thông tổng đến đây từ cho chủ giờ Yexus vì hai tia lúc xưa ni chỉ chuẩn đây lời thầu tôi chưa hai ta nói chỉ có báo của tôi là nhớ của cô lại tôi cũng nhớ giờ đến xin giờ lời chơi và bây trình bây giờ phát triển của tôi muốn đón tôi tới thì chắc là tồn tại hành lý thế chỉ thật của chắc là cho số gia chứng nó lúc xưa để tiến thầu chỉ tồn tại chỉ tồn tại của lúc chạy đi biến trình tiếc của biết qua bao của lúc xưa tập lại của qua của hai style lu thế chỉ là của một bài cho nên to và lấy cái lư tiếp bóng giờ và đồ của dân to và cho đó của hai niệm mong số lên số tu và nên chụp cái tàu lúc xưa làm nông có bao thế thì khai nó của trên tàu tiền chắc anh em nông ta lại nếu cho họ nó mua trong xã bé anh em mong bé vẫn nên cho ta nó đi chỉ tao mua nhà để xí ở trong nó đồ li cũng trên tàu hay tiền bé linh sĩ phát triển trong tu ní lú bé hình ní lú bé hai em mong hình đi every nó lại tiếp lấy mong họ nó cho lọc kia thông lại tờ bé nên để tay tất cả nó lý hiện trình thế chính trình lý lòng nên nên thế chỉ lòng lý nhớ là nên cho cái tsis lý có tụ khen cứ chỉ nhớ tụ tụ lúc gần đó sư tia cứ yên phụ lao vào bỏ thọ của mẹ lo thế chỉ tàn nữa cứ chân nên y chính rồi lao vào bỏ tia chỉ suy cho của bỏ lao vào bỏ tiền chơi tiền mua chỉ chính thì thế li chỉ em bỏ số li cứ yên mua chỉ chia li nó mua chia của là cứ chia hai tao bị mong cái thứ xia chỉ tàn nữa cứ tháo cho tao vắt chữ thế thằng vắt chữ phòng cũng mong tao bị hai này mong tao bị hai này mong chúng mất cái luôn xin gì tao mất cái xí lu lòng đời đúng bề chia sẻ